được sống một cuộc đời nó bình yên. Tội lỗi là của tôi hết, nó không có dính líu gì tới mùi hữu cường hết. Nên để tôi chịu tội được không? Tôi là kẻ chủ mưu được không? Để tôi gánh hết cho. Miễn bùi hữu cường hiểu được rằng là cuộc đời này rất đáng sống, đừng chấp niệm vào quá khứ nữa. Đừng chấp niệm vào quá khứ nữa. Cuộc đời đi anh, đừng chấp vào quá khứ nữa, quên nó đi. Cái em cần là anh là người, cái em cần là anh là người. Những hành vi sai trái của Bùi Hữu Cường ngày hôm qua là về tôi. Ngày hôm qua tôi chặn tin nhắn ổng. Hữu Cường ngày hôm qua là về tôi. Ngày hôm qua tôi chặn tin nhắn ổng. Tôi chặn tin nhắn ổng. Lỗi cũng có một phần trách nhiệm những người gọi ổng kích bác, chứ phải một mình ổng đâu. Nếu mọi người nói yên cho ổng, mọi người đừng có gọi ổng thì ổng đâu có gì đâu. Tôi không biết ngoài xã hội mọi người nghĩ ổng tệ như thế nào, nhưng mà đối với tôi, ổng chưa bao giờ làm gì sai với tôi chứ. Ổng chỉ sai một chỗ là nhậu vô hơi làm mềm. Ổng chỉ sai là khi ổng nhậu vô, ổng mà lèm bèm, ổng nói nhiều, ổng tiêu cực thôi. Nhưng mà khi ổng hết rồi đó, ổng không có dính rượu, dính bia. Rồi, nói này chắc supply, kệ. Ổng không uống miếng nào, ổng được lắm. Ổng mày trang ba tôi vậy đó. Ba tôi không có nhậu vô, ba tôi dễ thương, mà có dục. Có vài giọt vô ba tôi thấm kỳ. Anh không có bị trang ba tôi đó. Không có giọt nào ok lắm. Mà uống vô rồi á, thấm kỳ thiệt. Thiệt kỳ, kỳ cục luôn chứ kỳ bình thường. Nhưng mà sao mọi người, ông cũng cố gắng. Tôi nói ông là đừng uống nữa. Ông cũng có cố gắng mà. Mà ông cố gắng luôn. Mọi người biết là ông đã áp lực nhiều. Tôi chịu áp lực quen rồi. Nhưng mà ông lần đầu tiên trải qua cái lần mà áp lực kinh khủng cuộc đời ông. Cuộc đời ông không bao giờ nhịn lại đâu. Mà giờ ông quen tôi, ông phải nhịn rất nhiều. Người đàn ông nào mà muốn giúp cho một con nhỏ, mà sao con nhỏ này nó bị chửi, mình còn bị chửi lây nữa. Đâu có nào muốn vậy đâu. Lực lắm, phải bị chửi chung, phải chịu nổi những áp lực tôi đang chịu rồi, chứ phải bình thường. Ông không mà chỉ có ở một mình cô độc thôi, chứ không có yêu ai được không, không biết.